Bước người nam. 3 chục. 1 2 3 chục. 2 2 3 chục. 3 2 3 chục. 4 2 3 chục. 5 2 3 chục. 6 2 3 chục. 7 2 3 chục. 8 2 3 chục. 9 2 3 chục. 10 2 te. 11 2 3 chục. 12 2 3 nghỉ. 13 2 3 chục. 14 2 3 chục. Men step 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and 7 2 3 and 8 2 3 and 9 2 3 and 10 2 3 and 11 2 3 and 12 2 3 and 13 2 3 and 14 2 3 and. Bước người nam đầu tiên về 3 chân trái, lùi sau 1 bước. 3 chục. Chân phải chụp, chân phải tiến lên 3 bước. 1 2 3 chụp. 5 tạt ngang sang trái, lùi ra sau. 2 2 3 chụp. Tiến phải. 3 2 3 chụp. Tạt ngang trái. 4 2 3 chụp. Tiến phải. 5 2 3 chụp. Tạt ngang trái. 6 2 3 chụp. Tiến phải. 7 2 3 chụp. Tạt ngang trái. 8 2 3 chụp. Tiến phải. 9 2 3 chụp. 10 lui trái cho nữ te. 10 2 te. 11 cho nữ đứng lên. 11 2 3 chụp. Đẩy nữ ra cho nữ xoay. 12 2 3 đuổi theo nữ luôn. 13 2 3 chụp. 14 2 3 hết.
Bước người nam đầu tiên, đẩy 3 chân trái một bước, 3, trượt, tiến phải 3 bước, 1, 2, 3, trượt, tạt ngang lùi sau, 2, 2, 3, trượt. Tiếp theo, nam tiến phải, 3, 2, 3, trượt. Tương tự, 4, 2, 3, trượt. Nam tiến phải, 5, 2, 3, trượt. Tương tự tạt ngang chân trái, vuông góc, 6, 2, 3, trượt. Nam tiến phải, 7, 2, 3, trượt. Tạt ngang chân trái lùi sau, 8, 2, 3, trượt. Tiến phải 3 bước, 9, 2, 3, trượt. Cho nữ te, 10, 2, te, 11, 2, 3, trượt. Lúc này nam cho nữ xoay ra, 12, 2, 3, nghỉ, 13, 2, 3, trượt, lui ra sau, 14, 2, 3, trượt. Man step, 3, and 1, 2, 3, and 2, 2, 3, and 3, 2, 3, and 4, 2, 3, and 5, 2, 3, and 6, 2, 3, and 7, 2, 3, and 8, 2, 3, and 9, 2, 3, and 10, 2, 3, and 11, 2, 3, and 12, 2, 3, and 13, 2, 3, and 14, 2, 3, and man step, just 3, and 1, 2, 3, and 2, 2, 3, and 3, 2, 3, and 4, 2, 3, and 5, 2, 3, and 6, 2, 3, and 7, 2, 3, and 8, 2, 3, and 9, 2, 3, and 10, 2, 3, and 11, 2, 3, and 12, 2, 3, and 13, 2, 3, and 14, 2, 3, and